Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn về cách làm một keycap custom bằng resin ha. Thì trước khi làm thì chúng ta cần phải có khuôn keycap. Thì những cái khuôn keycap này các bạn có thể mua được trên tất cả các sàn thương mại điện tử hiện tại bây giờ như là Shopee hoặc là Lazada. Thì đây là những cái khuôn nó làm theo cái tiêu chuẩn của bên Trung Quốc, thì có khả năng là một số loại keycap ở cái keycap này của mình nó sẽ không có khít, hoặc là nó sẽ hơi chật so với cái bàn phím mà cái switch mình đang xài. Thì những cái đó thì mà mình có thể chỉnh lại được ở những cái clip sau, mình sẽ chỉ hướng dẫn các bạn sau. Nguyên liệu hôm nay chúng ta cần có chứ nó chính là resin UV và màu pha cho resin. Ở đây mình sử dụng resin UV. Thì nếu như các bạn muốn cái sản phẩm của mình nó nhanh hơn thì các bạn nên sử dụng resin UV. Tại UV thì cái thời gian khô keo mình chỉ cần đèn UV thôi, thì cái thời gian khô cái keo nó sẽ lẹ hơn. Ngoài khuôn keycap ra thì mình đang có cái khuôn là khuôn cát coi. Cái này là khuôn để trang trí cho bên trong cái keycap của mình nó đẹp hơn. Thì hôm nay mình theo cái sản phẩm của mình đó chính là làm một cái keycap cát coi, hoặc là dạng như một cái keycap hồ cá nhỏ nhỏ xinh xinh. Trước hết mình sẽ đổ keo UV ra một tấm mica. Cái này là resin UV nên khi nào các bạn phơi dưới ánh nắng trực tiếp dưới ánh nắng gắt hoặc là có đèn UV thì keo nó mới khô, nên cái thời gian làm việc với nó thì các bạn rất là thoải mái. Mình sẽ chế keo và pha một ít màu trắng trước để làm cái chi tiết của con cá coi và các cạnh. Cái lượng màu trắng bạn pha vừa đủ thôi, nhưng mình sử dụng một đầu tăm để mình sẽ lấy màu ha. Các bạn đừng có pha màu nhiều quá, tại nếu như pha màu nhiều quá khi mà mình sử dụng đèn UV để mình soi để keo nó cứng lại, cái thời gian của nó sẽ lâu hơn. Và thứ hai nữa là cái keo của mình nó tiếp xúc tia UV nó không có được tốt, do cái lượng màu nó nhiều quá nó che, thì cái sản phẩm của mình nó sẽ không được cứng. Ở đây mình sẽ sử dụng thêm một ít màu nhũ kim tuyến, mình cho vô khuôn. Thì các bạn sử dụng đầu cây tăm nhớ là cho một lượng vừa đủ thôi, đừng có nhiều quá. Rồi các bạn dùng đầu tăm và di chuyển cái đầu tăm để keo nó lan đều ra tất cả các khe nhỏ. Các bạn lưu ý nha, cho một lượng vừa đủ, rồi bắt đầu sẽ cho từ từ để tránh tình trạng là mình cho keo nhiều quá thì keo nó sẽ bị lan ra ngoài cái bề mặt của cái khuôn. Thì khi mà sản phẩm mình khô lại thì ở ngoài rìa nó sẽ có rất nhiều cái keo dư, thì khi đó mình sẽ tốn cái thời gian để mình loại bỏ cái keo dư đó ra, thì sẽ hơi tốn nhiều thời gian. Và thứ hai nữa là cái chi tiết cá coi thì nó sẽ rất là nhỏ, nên bạn sẽ xử lý keo nó sẽ lâu hơn. Khi mà mình cho lượng keo vừa đủ thì khi mà khô cái chi tiết nó sẽ nội khối tốt hơn và ít bị phần lem dư bên ngoài, nên mình sẽ không cần phải xử lý nhiều. Kế tiếp mình sẽ pha thêm một ít màu xanh để làm chi tiết của cái lá sen. Mình sẽ sử dụng cái lượng keo màu trắng còn lại và pha thêm một ít màu xanh ha. Rồi chúng ta sẽ trộn đều màu. Cái bước mà mình đổ keo, đổ khuôn cho cái lá thì cũng như bước đổ khuôn cho con cá coi thôi, các bạn cũng nên đổ từ từ.
để một lượng keo vừa bằng đầu tăm và các bạn bỏ chế từ từ vô cái khuôn thôi, đừng cho keo nhiều quá. Okay. Sau khi đã đổ keo đủ, mình sẽ bỏ vô đèn UV. Mình sẽ soi resin dưới đèn UV tầm khoảng 5 phút. Cái thời gian này thì tùy theo sản phẩm của mình đổ resin. Nếu mà resin của bạn mà các bạn đổ nhiều thì cái thời gian khô nó sẽ lâu hơn. Ở đây thì cái khuôn của mình thì nó cũng nhỏ và nông thôi, nên thời gian 5 phút sẽ là đủ rồi. Sau thời gian 5 phút mình lấy ra và mình sẽ kiểm tra lại cái chất lượng bề mặt resin của mình. Nếu như nó cứng như vậy là được. Còn nếu như mà các bạn sử dụng đầu tăm mà các bạn chọt vô cảm thấy bề mặt nó vẫn còn hơi mềm thì các bạn sẽ chiếu đèn UV thêm một khoảng thời gian nữa cho keo nó khô hẳn. Lấy sản phẩm ra khỏi khuôn, đó chính là bước thứ hai, đó chính là tô màu cho sản phẩm. Thì ở đây mình làm theo kiểu của cá coi nên thân cá nó sẽ màu trắng và nó sẽ có những cái đốm màu đỏ. Các bạn đặc biệt lưu ý là nên sử dụng màu sơn cho nhựa nha. Tại vì nếu mà bạn sử dụng màu như là màu nước hoặc là màu khác thì nó sẽ không có bám trên cái bề mặt nhựa resin này đâu. Sẽ đợi cho sản phẩm nó có một cái thời gian để nó khô sơn hoàn toàn. Tiếp theo mình sẽ chế một lượng resin UV để chán cái phần đáy keycap. Ở cái bước này nếu như mình không có keo resin UV, mình có thể là sử dụng keo resin loại 31 hoặc là 11 cũng được. Sẽ dán bề mặt dưới của keycap và một lớp keo mỏng để bảo vệ cái bề mặt ha. Công đoạn tiếp theo đó chính là mình sẽ chiếu đèn UV cho chân keycap và cái bề mặt đáy keycap. Phần còn lại của keycap mình sẽ sử dụng keo resin 31. Thì tại vì cái resin UV thì nó khá là mắc nên mình chỉ làm những cái phần chính, những cái phần nào cần khô mau thì mình sẽ sử dụng phần resin UV, còn những cái phần nào mình không cần thiết phải nhanh lắm thì mình sẽ sử dụng resin 31. Nếu như ở nhà các bạn có cân thì các bạn sử dụng cân thì nó sẽ chính xác hơn.
Sau khi đã cân, chúng ta sẽ cho thêm màu và bắt đầu trộn cho hai hỗn hợp AB hòa đều với nhau. Các bạn cứ trộn tới khi nào keo của mình trở nên trong là được, không còn đục. Các bạn khuấy đều và nhẹ tay để tránh tình trạng bọt khí tạo ra cái bọt khí. Khi đổ vô khuôn thì nó khô lại, thì khi có bọt khí nó nhiều quá nó sẽ bám thành khuôn thì nó sẽ không có đẹp. Các bạn đổ từ từ vào khuôn. Sau đó chúng ta sẽ đợi chân keycap lại. Chúng ta sẽ chỉnh lại cho chân keycap vào giữa. Các bạn sẽ chỉnh cẩn thận, tại vì nếu như chân keycap bị lệch thì mình sẽ, khi mình lắp vô bàn phím thì nó sẽ không có khớp với cái chân switch nha. Rồi sau đó chúng ta sẽ đợi trong vòng 1 ngày để keo khô. Sau thời gian 1 ngày keo đã khô, chúng ta sẽ kiểm tra lại. Ở đây keo đã hoàn toàn khô cứng. Lúc này chúng ta có thể lấy keycap ra khỏi khuôn được rồi. Các bạn lưu ý nên gỡ cẩn thận, tại vì cái khuôn này thì cái khuôn này mình mua thì nó cũng khá mỏng thôi, nó không có dày lắm, nên nó lấy ra, nếu mà các bạn mạnh tay quá có khả năng là khuôn của mình nó sẽ bị rách, nên các bạn cứ lấy ra cẩn thận từ từ thôi. Khi lấy được keycap ra thì chúng ta sẽ bắt đầu cắt những cái phần keo dư và gọt lại những cái cạnh của keycap cho nó được nhẵn mịn. Ok, đây là sản phẩm của mình. Đây là lần đầu tiên mình đúc cái keycap bị xin này, nên nói chung thì sản phẩm cũng được khoảng 80%. Mình cũng khá hài lòng về cái keycap này, rất là đẹp. Hy vọng cái video này sẽ giúp ích được các bạn để tạo được một cái keycap cho riêng bản thân mình. Chúc các bạn thành công.